Yo guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Poker của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ mang đến cho các bạn cách trận Go Battle League thuộc khuôn khổ giải British Cat Cup Edition với MVP Pokemon đó chính là Crocalor. Như các bạn đã biết thì đây là một Pokemon là dạng tiền tiến hóa của Scaladus, một Pokemon dạng 2. Ở giải Cash Cup lần này mình thấy có khá là nhiều mana burst và đó là lý do mình quyết định chọn Crocalor thay vì chọn Scaladus, bởi vì Crocalor có một matchup tương đối là tốt so với mana burst và đặc biệt là tốt hơn rất nhiều so với matchup Scaladus và mana burst. Video trong ngày hôm nay thì mình quyết định không để featuring team bởi vì mình sẽ phối hợp khá nhiều team đi với Crocalor và mình cảm thấy rằng đây là một Pokemon rất thích hợp để đi league. Bộ move của Pokemon này sẽ là Incinerate là Fast move, các chart move sẽ là Disarming Ball và Crunch. Các bạn cũng có thể thay đòn Crunch bởi Flamethrower, nhưng mà mình quyết định chọn Crunch bởi vì đòn này có thể đánh rất hiệu quả lên một số Pokemon hệ ma như là Jellicent cũng xuất hiện tương đối là nhiều ở giải đấu lần này. Flamethrower cũng là một move tương đối là mạnh và có hiệu quả, tuy nhiên với việc xuất hiện của quá nhiều Pokemon hệ nước như là Mantine, Jellicent, Quagsire, Whiscash thì mình cho rằng là Flamethrower không hiệu quả bằng Crunch, và với việc Registeel xuất hiện ở giải đấu này cũng tương đối là ít nên đòn Crunch có lẽ là sẽ là lựa chọn giải pháp tốt hơn nhiều so với đòn Flamethrower. Cụ thể các trận đánh PvP ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào? Mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay nào. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có Crocalor đối đầu với Mantine, một Best League. Mình đã quyết định chọn ở lại với Crocalor và Pokemon này dĩ nhiên rằng Mantine sẽ thực hiện đòn chặt move trước Crocalor và mình đã siêu rất chính xác đòn Water Balls. Và với việc ở backline mình có cả Ferrothorn và Mandibuss thì mình đã quyết định swap sang Mandibuss để draw out Pokemon backline của đối phương, mà mình đã draw out được Galvantula. Mình đã chấp nhận sang đòn Distract đầu tiên từ Galvantula, và vì đây là một Pokemon tương đối là mỏng cơm nên chỉ cần một đòn Trap Balls kèm với đó là một đòn Aerial Ace mình nghĩ rằng sẽ đủ để KO Pokemon hệ điện vào bot này. Aerial Ace đến từ phía Mandibuss đã lấy được shield đầu tiên từ phía đối phương, và bởi vì đối phương quá tham lam và tiếp tục overfarm nên mình đã thực hiện được thêm một đòn Aerial Ace nữa để hy vọng rằng có thể lấy được shield cuối cùng mà mình đã thành công. Mandibuss đã bị hạ gục và mình quyết định tung ra Pokemon có lẽ là Ferrothorn, đúng như vậy, để dụ đối phương tung đòn Discharge. Nhưng đối phương lại chơi rất tỉnh táo và dừng lại một nhịp, quyết định tung đòn Lunge, và điều này đã tạo điều kiện cho Crocalor của mình xuất trận và tung thêm một Incinerate để hạ gục đối phương. Đối phương quay trở lại với Mantine và mình đã hoàn toàn deny được một Fast move từ phía đối phương. Không, như vậy đây là CMB chứ không phải là deny Fast move. Và mình đã shield đòn Aerial Ace. Với việc Mantine đã bị debuff defense thì thêm một đòn Crunch nữa sẽ KO được Pokemon này, và đây cũng chính là lý do mình chọn đòn Crunch thay vì đòn Flamethrower. Nhưng ở backline của đối phương lại có Registeel, và trong tình huống này thì nếu như có Flamethrower thì chúng ta gần như chắc chắn sẽ được chiến thắng. Và một lần nữa đòn Crunch lại hạ được sức phòng thủ của Registeel, và Pokemon này đang ở trong Haren và một đòn Thunder từ phía Ferrothorn có thể KO được. Liệu rằng mình có thể sạc được Thunder? Đúng như vậy, mình đã sạc được Thunder trước khi Registeel có thể sạc được một đòn Focus Blast, và Thunder đã KO được Pokemon cuối cùng của phía đối phương, với mình giành chiến thắng trong trận đấu đầu tiên. Cuối game trận đấu thứ hai chúng ta có một cú lead đó là Weekly Tough. Và với việc Pokemon của chúng ta mang hệ lửa và hoàn toàn resist tất cả các sạc mô từ phía Weekly Tough thì mình đã quyết định tham hoàn toàn đủ 100% năng lượng, sau đó mới thực hiện các đòn sạc mô. Đòn đi 60 volt đầu tiên của Weekly Tough đã đi trúng đích, tuy nhiên Crocalor vẫn còn tương đối là khỏe và hoàn toàn có thể tung ra đến 2 sạc mô để có thể lấy được shield của đối phương. Và đòn sạc mô đầu tiên đã lấy được shield thứ nhất của Weekly Tough, đòn Disarming Ball thứ hai đã lấy được shield cuối cùng của đối phương. Tiếp tục một Disarming Ball thứ ba đến từ Crocalor. Đây quả là một Pokemon có khả năng spam skill cực kỳ đáng sợ, và đòn sạc mô thứ ba đã KO được Weekly Tough.
Pokemon thứ hai của đối phương là Mandibuzz, và mình đã quyết định tung Ferrothorn ra thay vì tung Mandibuzz để đấu kèo Mirror, bởi vì Ferrothorn của mình đi mua Thunder, và trong rank này của Mandibuzz thì có lẽ 2 đòn Thunder là đủ. Tuy nhiên đối phương đã swap sang Pokemon cuối cùng, đó chính là Sandslash Alolan, và Pokemon này đi Special Move là đòn Powder Snow nên sẽ tương đối là khó khăn cho Mandibuzz của mình. Ở rank N của Sandslash thì Mandibuzz hoàn toàn có thể tung 2 đòn Dark Smoke kịp thời trước khi bị hạ gục bởi đòn Ice Beam cùng với các đòn Fast Move Powder Snow từ phía Sandslash. Ice Beam thứ hai của Sandslash đã đi trúng đích và mình đã kịp thời sạc xem được một đòn Dark Pulse nữa để đưa Sandslash của đối phương vào hell rank, mà các đòn Ballistic từ phía Ferrothorn là đủ để KO Pokemon này. Và mình cho rằng Ferrothorn cần phải có thêm 2 đòn Ballistic để có thể KO được Sandslash. Mình đã siêu được chính xác đòn kêu lên từ phía Sandslash. Đối phương quay trở lại với Mandibuzz và Ferrothorn của chúng ta vẫn còn rất khỏe mạnh. Từ sớt tung ra 2 đòn Thunder để kết liễu Mandibuzz của đối phương, và phòng bị còn lại đó chính là Ballistic Down Pokemon Alolan Sandslash của đối phương. Đòn Thunder thứ hai từ phía Ferrothorn chắc chắn sẽ kill được Mandibuzz trong hell rank này, và khi đối phương quay trở lại với Sandslash thì 2 đòn Ballistic nữa là đủ để KO Pokemon này. Good game. Game đấu thứ ba mình có một Battle đó chính là Ansaria. Ansaria có thể bị đánh super effective bởi đòn Disarming Void, tuy nhiên Pokemon này hoàn toàn resist các đòn Incinerate từ phía Crocalor và hoàn toàn có thể farm đến 100% năng lượng trong một đòn Sky Attack để có thể hạ gục Pokemon Crocalor của mình. Đây chắc chắn là Sky Attack và mình quyết định down shield đầu tiên để chặn đòn tấn công này từ phía Ansaria. Và đối phương đã chơi rất tốt khi đã catch được đòn Disarming Void của mình lên trên Skeletor. Mình quyết định tung ra Pokemon thứ hai là Mandibuzz, và trong điều kiện này của Mandibuzz thì Pokemon này của mình hoàn toàn có thể take một đòn Disarming Void và overfarm một tí để tung ra các đòn Dark Pulse. Đòn Dark Pulse đầu tiên của Mandibuzz đến là Skeletor đã lấy được shield đầu tiên của đối phương, và tiếp tục là một đòn Dark Pulse thứ hai đến từ phía Mandibuzz, và Dark Pulse đã KO được Skeletor từ phía đối thủ. Và Pokemon cuối cùng của đối thủ chính là Skarmory, và trong hell rank này của Skarmory thì mình cho rằng 2 đòn Dark Smoke cùng với một đòn Incinerate nữa là đủ. Tuy nhiên mình đã ngay lập tức swap ngược lại Crocalor để có thể ép buộc đối phương thả Shark Move và sau đó swap ngược sang Ansaria. Đúng như vậy, không ngoài dự đoán đối phương đã swap ngược sang Ansaria và mình quyết định tung ngay lập tức đòn Crunch để hạ gục Pokemon này. Và với việc Skarmory của đối phương còn quá ít HP thì 2 đòn Incinerate nữa là quá đủ để KO Pokemon này. Very good game. Game tới tiếp theo chúng ta có một Harlick, và đó chính là Lanson. Lanson có thể xem như là một core breaker của team này, mặc dù Ferrothorn của chúng ta có một matchup tốt. Tuy nhiên với việc có Mandibuzz ở backline và Crocalor đi lead thì đây sẽ là một matchup cực kỳ khó nhằn. Đòn Crunch đến từ phía Crocalor đã lấy được shield đầu tiên từ phía Lanson, mình ngay lập tức swap sang Ferrothorn, và đối phương đã cố tình đẩy mình thực hiện đòn Power Whip. Tuy nhiên mình đã chơi tỉnh táo và kịp dừng lại một nhịp để tung đòn Thunder lên trên Mandibuzz của đối phương. Ở hell rank này của Mandibuzz thì mình cho rằng Ferrothorn còn phải thực hiện 2 đòn Thunder và một đòn Power Whip để có thể KO Pokemon này. Mình quyết định sạc thêm một tí và tung đòn Thunder thứ hai. Thunder tiếp tục đi trúng đích khiến cho HP của Mandibuzz còn rất thấp. Tuy nhiên do đã bị mua từ đòn Ballistic là cực kỳ yếu nên chúng ta bắt buộc phải không, như vậy là mình đã trữ một mua Power Whip lên trên của Ferrothorn và sau đó swap ngược lại Crocalor. Và với việc Lanson của đối phương vẫn còn tương đối khỏe mạnh thì đây cũng sẽ là tương đối rắc rối cho Crocalor của mình. Đối phương đã jumping cực kỳ tốt khi farm 4 fast move và quyết định thả sạc ngay lập tức, và đây chính là đòn surf từ phía Lanson.
Mình có vẻ là quyết định quay trở lại với Ferrothorn và tung đòn Power Wave ngay lập tức. Power Wave đã lấy được siêu cuối cùng của Lantern, và Hellrain này của Ferrothorn thì một đòn sớt từ phía Lantern là đủ để KO. Manibus xuất trận và với tuy nhiên ở backline đối phương đã có Alolan Ninetale đi đòn Sam, và đây xem như là game over cho mình. Một game đấu mà chúng ta có cả 3 Pokemon đều hard counter cho nguyên một đội hình thì cắt giảm 1500 cực kỳ khó để chúng ta có thể vượt qua những match kiểu này. Very good game. Mình quyết định đến cùng và siêu đòn Wailord, tung đòn Airways để thế hy vọng là hạ gục được Ninetale. Tuy nhiên Pokemon của đối phương vẫn còn quá khỏe và hai đòn xanh để hạ gục Manibus của mình. Chuyển sang những đối tiếp theo, đây là một clip mà các bạn có lẽ tương đối là thắc mắc. Đó là Crocalor đối đầu với Manibus. Nếu như chúng ta có Scaladus đối đầu với Manibus thì thế chủ động hoàn toàn sẽ thuộc về Manibus của đối phương, bởi vì với các mùi Incinerate thì đối phương rất dễ dàng sneak Fast Move. Nhưng đối với Crocalor cũng là đi Incinerate ở Fast Move, chúng ta lại không hoàn toàn bị đánh Super Effective bởi các đòn Shark Move đến từ Manibus. Và việc chúng ta tung ra các Shark Move thì Disarming Void có thể đánh Super Effective lên trên Manibus, và với việc mình down được một shield thì mình hoàn toàn có thể tham đến gần 100% năng lượng, và đòn Disarming Void thứ hai đến đủ sức để KO Manibus của đối phương. Pokemon thứ hai của đối phương là Anahalat, và đây là thời điểm mà đòn Disarming Void của Crocalor sẽ phát huy tác dụng rất hiệu quả. Còn Disarming Void thứ nhất đã lấy được shield của Anahalat, và Disarming Void thứ hai đã lấy được shield cuối cùng của con khỉ ma bên phía đối phương. Mình quyết định tung ra Manibus và Pokemon ở backline của đối phương là Charjabug. Đây cũng được xem như là một Pokemon có thể hạ gục cả Ferrothorn và Manibus. Xin lỗi các bạn, đúng như vậy, Ferrothorn và Manibus. Đối với Ferrothorn thì mình cho rằng đối phương đã mắc sai lầm khi quyết định thả đòn Discharge, bởi vì các đòn Excisor là có thể đánh neutral lên trên Ferrothorn của mình. Đối phương có lẽ đã nhận ra một quyết định thả Excisor. Trong matchup như kiểu này thì chúng ta cần phải thi đấu cực kỳ cẩn trọng và không để cho đối phương sneak các fast move. Nên tôi quyết định hy sinh Ferrothorn. Tuy nhiên Charjabug của đối phương lại còn rất ít HP, và điều này đã khiến cho đối phương bắt buộc phải swap ngược sang Anahalat, bởi vì Manibus của mình vẫn đang ấp một shield. Và với việc đòn Airways để đi trúng đích thì chúng ta chỉ cần sạc đầy đủ hai đòn Airways nữa là có thể kết thúc game đấu này bằng một thắng lợi. Ở Hellrain này của Manibus thì đòn Shadow Ball hay thậm chí là Iceman cũng không có thể KO được Pokemon trong bò này. Đòn Airways thứ hai đến từ phía Manibus chắc chắn sẽ KO được Anahalat của phía đối phương, và Rock Balls đến từ phía Manibus sẽ KO được Charjabug và đem về chiến thắng trong trận đấu này dành cho mình. Very good game. Và sau một set đấu với tỷ số 4-1 vừa rồi thì mình đã chính thức lên được Expert ở account này các bạn ạ. Mình cho rằng Crocalor là một Pokemon tương đối là khó chịu ở giải Cash Cup lần này, có thể đánh tương đối là counter với một số Pokemon trâu bò và phổ biến ở giải lần này. Thì sang game đấu tiếp theo chúng ta có Blockside League, và đây chính là một Bad League. Mình đã quyết định đổi đội hình. Có vẻ như một tí lag đã diễn ra và khiến cho timing của mình trở nên cực kỳ tệ. Và Blockside của đối phương hiện nay đã có, theo như mình nghĩ là 100% năng lượng, nên mình đã quyết định không siêu cho Crocalor. Mình tung ra Charizard. Pokemon này của mình hoàn toàn có thể tranh được một ít hay, tuy nhiên mình đã quyết định down shield đầu tiên để bảo vệ cho Charizard còn khỏe mạnh. Và sau khi thực hiện 3 đòn
Hex mình quyết định thả đòn Surf, tuy nhiên đối phương đã chơi rất tốt khi catch đòn Surf trên Artibas. Nhưng ở backline mà đã có một câu trả lời tuyệt vời cho Artibas, đó chính là Bastiodon. Và Pokemon này nếu như có đầy đủ 100% năng lượng thì đòn Flamethrower cũng sẽ đe dọa đến Rockside đang còn rất ít HP của đối phương. Mình quyết định không sử bất kỳ trong khu nào và hoàn toàn Smackdown để farm down Pokemon Artibas của đối phương. Clockside quay trở lại và mình ngay lập tức tung đòn Flamethrower để có thể lấy được shield đầu tiên của đối thủ. Bởi vì Clockside đang có quá nhiều năng lượng thì mình cho rằng đối phương có thể sẽ sạc đầy đủ được 2 đòn ít bay. Tuy nhiên với việc Bastiodon của mình chỉ cần cách đòn Flamethrower thứ hai có 2 Smackdown nữa, nên mình đã quyết định down shield cho Pokemon này để có thể lấy được shield cuối cùng từ phía đối phương. Và Pokemon thứ 3 đến từ đối thủ đó chính là Volibear. Và ở rank này của Volibear thì Pokemon này hoàn toàn có thể tank được thác Sharkmoo từ Charizard tung một đòn Liquidation trúng đích, và có lẽ tiếp theo đó sẽ là một đòn Airways để KO Charizard của mình. Và mình bắt buộc phải đầu hàng bởi vì Rockside của đối phương vẫn còn quá nhiều năng lượng. Game đấu tiếp theo chúng ta có Crocodile đối đầu với Shadow Skarmory, và đây chính là một cú hit. Đối phương ngay lập tức swap sang Dragonair. Mình đã quyết định ở lại với Crocodile thực hiện một đòn Disarming Ball để có thể hy vọng lấy được shield đầu tiên của Dragonair. Và sau đó mình đã swap sang Charizard. Charizard ở trong matchup mà chúng ta up shield so với Dragonair thì sẽ tương đối là ổn, bởi vì mặc dù các Fastball Dragon Breath từ phía Shadow Dragonair có thể gây ra một lượng damage rất lớn, tuy nhiên các Sharkmoo từ Pokemon này đều là single resistant hoặc là double resistant nên trên Charizard. Mình quyết định tung đòn Shadow Ball và Shadow Ball đã lấy được shield cuối cùng của đối phương. Và tiếp tục một đòn Surf nữa đến từ Charizard, và Surf đã khiến cho HP của Dragonair giảm còn rất sâu. Và sau khi đòn Alpha Tail đi xuống đất và khi Charizard định tung ra Pokemon cuối cùng đó chính là Bastiodon. Đối phương quay trở lại với Skarmory, và với việc mình đang up cả hai shield thì mình cho rằng ở backline của đối phương cũng là một Pokemon hệ rồng khác, hoặc có thể là một Pokemon hệ nước điện như là Lancer. Đòn Frabus đến từ phía không, như vậy là Pokemon cuối cùng của đối phương là Whiscash, và sau khi đòn Flamethrower này đi trúng đích, mình đã ngay lập tức swap một loại sang Crocodile. Mặc dù các đòn Incinerate của Pokemon này là đều bị resist bởi Shadow Whiscash, tuy nhiên các Sharkmoo thì không, và chúng ta hoàn toàn có thể lên đủ 2 đòn Sharkmoo trước khi Pokemon này sạc được đến 3 đòn Mud Bomb. Whiscash tiếp tục thả đòn Sharkmoo thứ hai, và đây lại chính là Mud Bomb. Mình quyết định tung đòn Crunch ngay lập tức mà không overfarm thêm, và Crunch chắc chắn sẽ KO được Whiscash trong hai rank này. Đối phương tung ra chỉ còn là Pokemon cuối cùng là Skarmory, và mình đã kịp thời tung thêm 2 đòn Incinerate khiến cho HP của Pokemon này giảm rất sâu. Skarmory của đối phương bắt buộc phải có đến 2 đòn Brave để có thể hạ gục được Bastiodon, và không, đối phương đã không làm được điều đó để giành chiến thắng trong game đấu này với Blue Game. Game đấu tiếp theo lại là một Howlett nữa, chúng ta có Lancer Lilith, và Lancer chính là core breaker của cả team này khi có thể hoàn toàn áp đảo cả Charizard và Crocodile. Các đòn sub thì đánh super effective lên Bastiodon. Mình đã quyết định down shield đầu tiên của Crocodile để bảo vệ cho Pokemon này khỏe mạnh, và tung đòn Crunch, và Crunch đã lấy được shield đầu tiên từ phía Lancer. Sau đó mình đã tung Bastiodon ra. Đối phương sau khi overtime thêm một tí đã swap sang Flyga, và đây là một matchup mà Bastiodon hoàn toàn bất lợi bởi vì chúng ta chỉ còn một shield. Mặc dù các đòn Wing Attack là đều bị double resisted, tuy nhiên các đòn Beat sẽ là double super effective, do đó Flyga của đối phương hoàn toàn có thể outpace Bastiodon của chúng ta ở đòn trick thứ hai, và trick đã KO được Bastiodon. Và tung ra Pokemon cuối cùng đó chính là Charizard.
và chấp nhận thêm một đòn trip. Sau đó hoàn toàn expand down. Ở bên đây đối phương đã có một câu trả lời hoàn toàn khó chịu, đó chính là Anubis. Lại một lần nữa, nguyên một đội hình của chúng ta đều bị correct bởi cả ba Pokemon của đối phương và mình nhận ra không còn bất cứ con nào, do đó mình đã surrender. Ngay đấu tiếp theo chúng ta có một neutral league, đó chính là Lickitung. Đây là một matchup nếu như các bạn để ý kỹ thì các bạn sẽ nhận thấy dễ dàng rằng đó chính là Crocodile trong kèo một siêu hoàn toàn thể dành chiến thắng trước Lickitung. Bởi vì thời gian mà chúng ta sạc được đến 3 đòn Sharkmo, dù là Crunch hay là Disarming Void, thì Lickitung cũng phải mất một khoảng thời gian tương tự để có 3 đòn Body Slam. Và dĩ nhiên Crocodile của chúng ta hoàn toàn có thể win CMB Lickitung, cái đó trong kèo một siêu thì Crocodile hoàn toàn áp đảo Lickitung. Mình đã down một siêu và giành được chiến thắng ở League. Và Pokemon thứ hai của đối phương đó chính là Clockside. Crocodile sau khi tung đòn Crunch và hạ được sức phòng thủ của Clockside, mình đã tiếp tục thực hiện một đòn Incinerate và sạc được một đòn Crunch thứ hai. Và Crunch đã lấy được shield đầu tiên của phía đối phương. Và với việc đối phương đã bị giảm sức phòng thủ đến 2 lần thì Charleston có lẽ chỉ có một đòn Surf là đủ để KO Clockside của đối phương. Mình đã siêu rất chính xác đòn Earthquake và Pokemon còn lại của đối phương chỉ là Shadow Skarmory, và đây chính là một miếng mồi ngon cho Bastiodon của mình. Bastiodon hoàn toàn có thể farm để có được đến 100% năng lượng, thực hiện một đòn Flamethrower để KO Skarmory. Và nếu như Clockside xung trận thì mình hoàn toàn vẫn còn cơ hội chiến thắng rất rõ ràng, bởi vì Charleston của mình vẫn còn rất khỏe và gần như có 2 Sharkmo Surf. Sau khi có được đến xấp xỉ 100% năng lượng, mình quyết định tung đòn Flamethrower và Flamethrower đã lấy được shield đầu tiên của Skarmory. Đối thủ đã quyết định CMB mình ở Sharkmo thứ hai và đó là đòn Skyset, và đối phương đã chấp nhận bỏ cuộc bởi vì họ nhận ra rằng họ không còn bất cứ weaker nào ở trong game đấu này. Đó là cái game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một cú lead, đó chính là Alola Sandslash Delete. Và với việc đối phương đi đòn Powder Snow thì đây sẽ là một lợi thế cho cả Charleston lẫn Crocodile của mình. Đối phương swap sang Shadow Clyde và mình đã swap sang Charleston. Đây không hẳn là một matchup mà Charleston hoàn toàn có lợi, bởi vì nếu như đối phương tung đòn deep chính xác và chấp nhận down shield để shield đòn shot đầu tiên thì đây sẽ là một matchup mà Vega của đối phương hoàn toàn có thể giành chiến thắng trước Charleston. Mình đã thực hiện một đòn shot trúng đích và đòn shot thứ hai lấy được shield từ được Shadow Clyde, và Pokemon này quyết định sạc và tung thêm một đòn deep đi trúng đích lên trên Charleston. Tuy nhiên Charleston của mình vẫn còn tương đối là khỏe mạnh để có thể tung một đòn Shadow Ball lên trên Alola Sandslash của đối thủ. Chúng ta cần phải có một đòn Shadow Ball và một đòn Surf để có thể KO được Alola Sandslash. Ở backline của đối phương có Polysbot, và đây mình đã có một câu trả lời quá tốt, đó chính là Bastiodon. Đối phương đã quyết định đầu hàng. Đó là good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Pidgeot, Shadow Pidgeot Delete. Shadow Pidgeot mình cho rằng bộ move ở trong giải lần này sẽ là Eloise và Braybird, do đó mình đã quyết định chọn shield đầu tiên và mình đã shield chính xác đòn Braybird. Đối phương đã swap ngay sang Anahalab và Crocodile của mình hoàn toàn có thể áp đảo đối phương ở trong matchup này. Và thêm một yếu tố quan trọng nữa, đó chính là mình đã đổi Bastiodon trở thành Artibax. Đòn Disarming Void thứ hai đã đi trúng đích. Tuy nhiên bằng một cách thần kỳ nào đó, đối phương đã được hưởng New Mechanic và không bị KO ngay lập tức bởi đòn Incinerate, và vẫn kịp thực hiện đến 2 Shark Ball nữa. Xin lỗi các bạn, thực hiện thêm 2 Fast Ball nữa và thả được Shadow Ball. Pokemon cuối cùng của đối phương là Quagsire, và ở trong Hero này của Quagsire thì chúng ta cần phải có đến 2 đòn Surf để có thể
Xin lỗi các bạn, 2 đòn Shadow Ball hoặc là một Shadow Ball và một set với KO Pokemon này. Đối phương lại quay trở ngược lại với Bishop, và nếu như mình đoán không nhầm thì đây sẽ là đòn Aerial Ace. Đúng như vậy, đó là Aerial Ace đến từ phía Bishop. Mình không thực hiện bất cứ chọc move nào để mình có cơ hội có thể quay trở lại với một trong hai Pokemon để có năng lượng nhận trước. Mình quyết định cho Pokemon Artibax lên trận, và ở hero này của Artibax, Pokemon này hoàn toàn có thể tankable Snorlax, bởi vì đây chỉ là một nó sai, không phải là Shadow, thì một Snorlax không thể KO được Artibax. Và còn full HP, đòn Dragon Claw đã lấy được shield cuối cùng từ phía Artibax, và mình đã quyết định combo play bởi Crocodile, và đòn Crunch đã đủ sức để KO được Oxide và run game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Crocodile đối đầu với Shadow Dragonair. Mình đã quyết định swap ngay lập tức sang Artibax, và đối phương đã có một câu trả lời tuyệt vời cho tình huống này, đó chính là Skarmory. Và các bạn biết điều gì không? Nếu như chúng ta thấy Bleach là Shadow Dragonair, xin lỗi các bạn, Shadow Dragonair, say swap là Skarmory, thì ở backline tầm nghĩ chắc chắn sẽ là Lancer. Đây chính là một sim mà mình đã share ở trong các video trước đây đến tận 2 lần. Và nếu như thật sự đối phương có Lancer ở backline thì mình gần như cơ hội chiến thắng trong game đấu này của mình sẽ là zero, bởi vì Lancer có thể đánh cực kỳ hiệu quả lên cả Crocodile lẫn Charlison. Và đúng như vậy, Pokemon cuối cùng của đối phương chính là Lancer, và game đấu này chắc chắn là mình sẽ không còn bất kỳ cơ hội nào, bạn đã phải chấp nhận đầu hàng. Có lẽ là game đấu cuối cùng trong ngày hôm nay. Một lần nữa chúng ta có Shadow Dragonair đi. Ngay lập tức mình đã swap sang Artibax, và lần này mình đã shield chọn shield đầu tiên đòn Uncontail. Đối phương đã tung ra Pokemon thứ hai là Tentacruel, và trong hai rank này của Artibax, Pokemon này hoàn toàn có thể thực hiện đến 2 đòn Dragon Claw. Dragon Claw thứ nhất đã đi trúng đích, Dragon Claw thứ hai có lẽ như chắc chắn sẽ lấy được một shield từ phía Tentacruel. Đúng như vậy, mình đã thành công lấy được shield đầu tiên của đối phương, đồng thời đưa Tentacruel vào trong hai rank mà các đòn Hex đến từ phía Jason là đủ để KO Pokemon này. Đòn score đầu tiên đến từ phía Tentacruel đã không bị buff thành công Jason, và Pokemon này quyết định tung thêm một đòn sọt mua nữa, và đây có lẽ chỉ là đúng như vậy, đây chỉ là Acid Spray. Đối phương chọn tung ra Pokemon cuối cùng là Ferrothorn, và với việc Shadow Dragonair của đối phương còn quá ít HP thì Crocodile của mình hoàn toàn tham gia Pokemon này, và đối phương đã phải chấp nhận đầu hàng. Các trận đến PvP ở giải Great League, xin lỗi các bạn, ở giải Cast Cup Great League Edition của mình trong ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng Pokemon featuring ở trong video này đó chính là Crocodile sẽ là một lựa chọn tốt cho các bạn để có thể thi đấu ở giải Cast Cup trong những ngày còn lại mà giải đấu này vẫn còn tiếp diễn. Hy vọng rằng nếu như các bạn cho rằng các team và các tips của mình chia sẻ là có hiệu quả và giúp cho các bạn đánh PvP tốt hơn, mình cũng như mọi khi mong rằng các bạn sẽ để lại cho kênh của mình một like, một comment, một subscribe, và đặc biệt là share các video của kênh Thunderstorm Go rộng rãi hơn. Điều này sẽ tạo động lực cho mình tiếp tục làm ra những video có chất lượng cao gửi đến cho các bạn trong thời gian sắp đến. Goodbye tất cả các bạn.